Tổng hợp review áo sơ mi Shopee giá rẻ. Cà phê trứng thêm ly macchiato, cappuccino cho mình hôn đôi môi em bị zero, còn ly thủy tinh chai rượu vang đừng đừng. Mình đảm bảo các nàng công sở sẽ cực kỳ thích em này luôn. Mặc vừa xinh, mát, thoải mái mà giá còn hạt rẻ lắm luôn. Em này thì là áo cộc tay, cổ chữ V. Chất vải lụa của em này thì cực kỳ mát luôn ý, mặc lên form thì cũng chuẩn lắm nha. Phần cổ áo thì đường may thiết kế khá là xinh xắn mà không lộ đâu nha. Form áo thì mình thấy thả suông hay là sơ vin thì cũng đều xinh hết ý. Tay áo chỉ được may gấp nhá. Mùa hè này mà lười mặc áo sơ mi tay dài thì có thể tham khảo em này nhá. Mặc mát, thoải mái mà dễ phối đồ lắm luôn. Silhouettes of you are like a taunt. Never really. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Khi bước trên đường quen, liệu mình có gặp nhau như ngày xưa khi đông về. Nhẹ nhàng anh sẽ hát những bài hát viết tặng riêng em. Anh vẫn còn yêu em nhiều lắm người ơi. Năm tháng kia thật lâu, hình bóng em rất đó. Em tô màu mắt của em màu xanh, môi tròn son màu đỏ, em không cần bước mà lăn vòng quanh. Trong một căn phòng nhỏ Netflix từ sáng đến tối, em thiêu đi ánh sáng mặt trời. Ăn trưa rồi xong ăn tối, anh shipper cũng đã quen mặt rồi. Em order khô gà của Mi Seafood và dành thời gian tận hưởng trên giường qua mưa. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong. First sign, em mong anh được phớt lờ. Baby stolen my heart, you feeling like poacher. Para pop khi em muốn đi nhờ. Không phải là sao đường xa đâu, anh chỉ muốn là câu giờ. Phanh về tên si sim em hết nấc. Cảnh anh không gặp đã sim là cảnh anh hết. Tự dưng một hôm trời mang anh đến đây. Chỉ là một ánh mắt khiến em chìm vào cơn say. Với một cười sáng trong cho lòng bừng nát. Em về góc tay nằm theo vàng. Em muốn chúng mình là gì? Vì anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng ta hơn là bạn. Em muốn chúng mình là gì? Vì anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng mình là hơn. Đã đến lúc chúng ta hạ màn. Anh đã thực sự yêu em. Em ơi cứ nói ra để tình ta sẽ nở thành hoa. Anh sẽ đưa em đến nơi mà chỉ có ta ba lời ca này. Là vào chốn yên bình nào.